Khi công ty mà tớ vất vả gây dựng sắp sửa lên sàn, thì tớ lại bị các chú cảnh sát hỏi thăm. Lý do là cậu bạn thân chơi xấu, đổ oan cho tớ. Nói tớ tay máy lấy cắp bí mật kinh doanh của người khác. Lão Tam à, cậu đúng là người thật thà chất phác. Mấy cái chuyện công ty làm ăn này, cậu có hiểu rõ không? Thôi thì cứ ngoan ngoãn ở trong này tịnh dưỡng đi nha. À đúng rồi, vợ cậu cứ để tớ chăm sóc cho cậu nhé. Ha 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 ha. Tiếng cười của Trương Trọng vang vọng trong phòng giam trống trải. Bị cậu ta phản bội, tớ coi như mình bị mù mắt một phen. Nhưng tên kia lại còn dám nói sẽ đụng đến vợ mình. Nghe thấy câu này xong, một cơn đau nhói tim đột ngột tấn công toàn thân tớ. Cho đến khi ý thức của tớ dần dần trở nên mơ hồ. Rồi tớ lại mở mắt ra và phát hiện mình đã xuyên không về 15 năm trước. Lão Tam ngẩn người ra làm gì thế? Mau mau đi giúp Trương Đống xông vào nhà gái đi chứ. Chu Ngạo Văn, khoan đã. Hôm nay là ngày cưới của cái tên Trương Cống hai mặt kia mà. Nghĩ đến đây, khóe miệng tớ bất giác nở một nụ cười tinh nghịch. Người anh em tốt của tớ ơi, cậu chẳng phải nói tớ là người thật thà sao? Cậu cưới vợ, để tớ đến người thật thà này đến làm chú rể cho cậu nhé. Chắc cậu không có ý kiến gì đâu nhỉ? Sau khi đã lên kế hoạch xong, tớ cầm điện thoại lên và gửi ngay một tin nhắn đi. Người nhận là một trong số vô vàn bạn gái của Trương Đống, mà bây giờ còn đang mang trong mình giọt máu của cậu ta. Quan trọng nhất là anh trai của cô ấy là một tay anh chị có tiếng ở địa phương mình đó. Diệp Đồng ơi, cậu giấu đôi giày cao gót ở đâu rồi? Nhỏ nhẹ nói cho tớ biết với. Không là đội đón dâu bị delay mất thôi. Giày cao gót gì cơ? Trương Đống bây giờ đang làm gì vậy? Tớ đang ở nhà cậu nè. Trương Mộng đang đứng ngay ngoài cửa chờ đón cô dâu đó. Cậu đừng có quậy nha. Cô dâu nhà tớ. Đúng rồi. Hôm nay chẳng phải là ngày cậu và Trương Đống về chung một nhà sao? Bọn tớ đến từ lâu rồi. Sau khi tin nhắn này được gửi đi, bên kia lập tức rơi vào im lặng. Giác quan thứ 6 của phụ nữ khiến Diệp Đồng ngay lập tức cảm nhận được sự khác thường. Lúc trước, sau khi biết mình có em bé, Trương Đống đã vừa dỗ dành vừa lừa gạt để cô ấy đi giải quyết. Nhưng cô ấy vẫn kiên quyết muốn giữ lại đứa bé. Này, ai mà ngờ, hôm nay lại đột nhiên nhận được tin Trương Đống sắp cưới vợ. Rất nhanh sau đó, Trương Đống đang tươi cười hớn hở bên cạnh, thì điện thoại đột nhiên reo inh ỏi. Mọi người cứ tìm cách trước đi, tớ nghe điện thoại cái đã. Sao thế, Tiểu Đồng? Đừng, cậu bình tĩnh một chút. Tớ đến ngay đây. Sao vậy? Lão Tam ơi, Diệp Đồng bên kia đang làm ầm ĩ đòi chất đó. Tớ đang vội qua đó một chuyến. Bên này cậu giúp tớ lo liệu trước nha. Cậu cứ yên tâm đi. Bên này có tớ rồi. Nói xong, Trương Đống vội vã ba chân bốn cẳng chạy về phía Diệp Đồng. Nhìn theo bóng lưng cậu ta dần khuất, tớ khẽ mỉm cười. Lấy điện thoại ra, tớ lại gửi một tin nhắn cho Diệp Đồng. Xin lỗi nha, tớ lỡ nhầm lẫn một chút. Cậu tuyệt đối đừng nói với Trương Đống là tớ gửi tin nhắn cho cậu nha. Tớ sẽ không nói đâu. Chính cậu đã giúp tớ nhìn rõ bộ mặt thật của tên trà nam này. Cảm ơn cậu. Thành công rồi. Người anh em tốt của tớ ơi, chuyện tiếp theo cứ để tớ xử lý giúp cậu nhé. Mở cửa rồi, mở cửa rồi. Mau xông vào thôi, em. Trương Đống đâu rồi? Cậu ta nói có chút việc cần giải quyết. Đùa gì vậy trời? Không đón cô dâu nữa hả? Tớ cũng không biết cậu ta đi đâu nữa. Chỉ nói tớ giúp cậu ta lo liệu bên này thôi. Cậu ta là chú rể mà. Cậu ta trốn mất, để cậu đến lo liệu cái tên này hả? Vậy hay là mình bảo nhà gái đợi thêm chút nữa nha. Đợi cái gì mà đợi? Người ta nhà gái đang đứng đây nhìn hết cả rồi. Hay là thế này đi, cậu và Trương Đống là bạn thân từ nhỏ. Vậy thì cậu chịu trách nhiệm con cô dâu đi. Đưa cô ấy đến phòng tân hôn là được rồi. Chuyện này có ổn không ta? Ôi dào, cậu đừng có lề mề nữa. Chần chừ nữa là hỏng việc đó. Cậu mau lên đi, thôi được rồi. Nói xong, tớ với vẻ mặt bất đắc dĩ cõng cô dâu lên lưng. Trong lòng thì mở cờ trong bụng. Phải biết rằng, đây chính là cô con gái rượu của nhân vật số 2 tỉnh Nam đó. Cũng chính vì điều này,
Mà Trương Đống mới bất chấp tất cả để đá Diệp Đồng, để treo cao được vào cái cảnh này. Trên đường đi, Vương Tiểu Uyển dưới tấm khăn trùm đầu cũng từng cảm thấy có gì đó lạ lạ. Nhưng vì xung quanh ồn ào quá, nên cô ấy cũng không để ý lắm. Cho đến khi tớ công cô ấy vào đến phòng tân hôn, Vương Tiểu Uyển vén khăn trùm đầu lên mới phát hiện ra chuyện không ổn. Anh là Lão Tam, bạn thân của Trương Đống. Trương Đống đâu rồi? Cậu ấy có chút việc, đi giải quyết trước rồi. Đi giải quyết? Vậy chuyện vừa nãy công tôi, là anh công tôi lên đây. Ở nhà tôi cũng là anh công tôi xuống lầu. Sao cậu ấy có thể như vậy chứ? Chuyện cưới xin lớn như vậy mà cậu ấy lại để anh công tôi. Vừa nói, Vương Tiểu Uyển giận dỗi cầm điện thoại lên và gọi ngay cho Trương Đống. Nhưng vừa mới bắt máy, đầu dây bên kia đã vang lên một giọng nữ thề thé. Cô chính là cái con Tiểu Tam đó đúng không? Trương Đống có vợ rồi cô biết không hả? Trong bụng tôi còn đang mang thai con của anh ấy. Tôi nói cho cô biết, bất kể cô là ai, mau chóng chia tay với anh ấy đi, để bà đây dẫn con đến xé xác hai người cho mà xem. Cô đừng như vậy có được không? Tiểu Uyển, đợi anh về rồi anh giải thích cho em nha. Tiếng nói vừa lọt vào tai, Vương Tiểu Uyển như bị sét đánh ngang tai. Cả người cô ấy lập tức như bị rút hết sức lực. Vậy là những lời trước đây cậu ta nói với mình đều là lừa dối. Ngoài mình ra, cậu ta còn có người phụ nữ khác bên ngoài. Thật ra thì mọi chuyện cũng không tệ đến thế đâu. Theo như tớ biết, ngoài Diệp Đồng ra, cậu ta còn có Trương Hoành, Lý Thiến, Hứa Thiên Thiên và rất nhiều người khác mà tớ không nhớ hết tên. Cái tên cặn bã này, đừng buồn quá nha. Đằng nào cũng biết rõ bộ mặt thật của cậu ta rồi. Vậy thì cứ tránh xa cậu ta ra thôi. Tớ vừa dứt lời, Vương Tiểu Uyển cả người bất giác run rẩy. Đột nhiên, một ý nghĩ táo bạo nảy sinh trong đầu cô ấy. Trương Đống, cậu không phải là đồ cặn bã sao? Cậu không phải rất thích trêu hoa ghẹo nguyệt sao? Đằng nào cậu cũng không muốn làm chú rể. Vậy thì cứ để người khác thay cậu động phòng vậy. Ấy, cậu làm gì vậy? Cậu đừng có tay mày áo tớ. Vương Tiểu Uyển, cậu bình tĩnh một chút đi. Đừng như vậy mà. Đừng. Đại ca ơi, thằng nhóc đó bị đánh ngất xỉu rồi. Mình thả nó ra hay sao giờ đại ca? Cùng lúc tớ và Vương Tiểu Uyển đang gần gũi với nhau, ở một nơi hẻo lánh phía nam thành phố, trong một cái nhà kho, Trương Đống với đầy vết máu bị treo lơ lửng giữa không trung. Và người đứng đầu chính là anh trai của Diệp Đồng đến Diệp Phong. Thả nó ra. Mê mơ. Thằng nhóc này dám ăn chảo đá bát với em gái tao. Tao có thể dễ dàng tha cho nó như vậy sao? Tao thấy không ổn, xử lý chỗ đó của nó đi. Cái tên này chẳng phải là không kiểm soát được nửa thân dưới sao? Vậy thì mình phải cho nó nhớ đời một bài học. Tao thấy được đó. Vẫn là mày có văn hóa hơn. Nói xong, Diệp Phong với vẻ mặt gian xảo bước đến trước mặt Trương Đống. Em trai đừng sợ nha. Anh sẽ gọi cấp cứu 115 cho em ngay thôi. Em dáng chịu đựng chút xíu là qua thôi. Đại ca, tôi sai rồi. Tiểu Đồng, trong bụng cô ấy còn đang mang đứa con của tôi. Anh không thể để con mình vừa sinh ra đã không có cha được. Cậu còn chiêu trò gì mới không? Nếu không thì tôi ra tay đó. Đừng. Anh à, em nói thật với anh. Chuyện này thật sự không phải lỗi của em. Là thế này. Em có một người anh em tốt. Cậu ấy đang hẹn hò với một người. Gia cảnh nhà cô gái đó rất hiền hách, nhưng lại không vừa mắt cậu ấy. Sau đó cậu nhóc đó không còn cách nào khác, nghĩ đến việc nhà em cũng có chút thế lực, liền mượn danh em để làm màu, giả vờ là em để hẹn hò với cô gái đó. May mà cô gái đó một lòng một dạ với cậu ấy, sẵn lòng diễn cùng cậu ấy một màn kịch này. Nhưng hai người sắp kết hôn rồi. Nếu bị lộ, nhà gái chắc chắn sẽ không đồng ý. Cho nên không còn cách nào khác, hôm nay chỉ có thể nhờ em đến đóng thế trước. Đến lúc cha mẹ cô gái đi công tác xa rồi, hai người họ sẽ bí mật ở bên nhau. Mẹ kiếp, mày dám kể chuyện cho tao nghe hả? Anh yên tâm đi anh. Nếu Trương Đống này mà dám nói dối anh một câu, thì em ra đường bị xe tông chết tươi. Như vậy được chưa anh?
Được thôi, không phải mày nói là đến giúp người ta sao? Vậy thì gọi thằng anh em mày đến đây. Nói rõ mọi chuyện trước mặt tao. Còn nữa, gọi cả cô gái đó đến đây. Anh à, chuyện này em thật sự không làm được. Đó là vợ người ta mà. Anh bảo em gọi cô ấy đến cũng không tiện. Không tiện cái đầu mày. Tao mặc kệ mày. Hôm nay mày gọi cũng phải gọi. Không gọi cũng phải gọi. Mà lúng đồng tiền. Thả nó xuống. Đưa điện thoại cho nó. Anh à, anh nghe em nói này. Không phải em không muốn gọi. Mà là cô gái đó em thật sự không dám đụng vào. Là cha cô ấy là... Mày nói gì? Không phải gạt tao đấy chứ? Cha của cô gái đó là nhân vật số 2 của tỉnh Nam. Em thật sự không gạt anh. Anh cứ đi điều tra một chút là biết ngay. Nghe đến đây, Diệp Phong hoàn toàn mất hết tự tin. Tình huống này đừng nói là hắn. Ngay cả đại ca của hắn đến cũng phải run chân. Vậy thì mày gọi thằng nhóc đó đến đây. Dù sao hôm nay chuyện này cũng phải làm cho rõ. Nếu không thì mày đừng hòng đi được. Được, em gọi điện cho cậu ta ngay đây. Hello, Lão Tam. Cậu đến khu ngoại ông phía Nam một chuyến đi. Đến đó làm gì? Tôi gặp chút chuyện. Cậu qua giúp tôi giải quyết một chút. Chuyện gì vậy? Tôi đang bận. Liên quan đến chị dâu Diệp Đồng của cậu. Ôi dào, cậu hỏi nhiều làm gì? Mau mau bắt xe qua đây đi. Xem ra thằng nhóc này bị anh trai người ta bắt tại trận rồi. Cũng thú vị đấy. Tiểu Uyển, anh có chút việc phải ra ngoài, em xem. Anh đi đi, lát nữa em sẽ tự về nhà. Vậy được. Em đừng nghĩ nhiều quá. Anh rảnh sẽ đến thăm em. Nói xong, tôi nhanh chóng đến nơi Trương Đống đang ở. Nhìn thấy bộ dạng thảm hại của cậu ta, tôi lập tức biết mọi chuyện đúng như dự đoán của mình. Lão Tam, cuối cùng cậu cũng đến rồi. Anh em ơi, tôi suýt chút nữa bị hành hạ đến chết rồi. Cậu mau nói với anh Diệp. Có phải tôi kết hôn với Vương Tiểu Uyển là vì giúp cậu không? Đồ khốn nạn. Nếu không phải tại cậu, thì tôi có khiến Diệp Đồng đau lòng như vậy không? Bây giờ thì hay rồi. Chỉ vì giúp cậu giữ thể diện mà khiến anh Diệp hiểu lầm tôi rồi. Cậu mau giải thích đi. Thằng nhóc, mày là bạn thân của thằng này à? Nhóc con, tao hỏi mày, những gì thằng này nói có phải là thật không? Thì ra gấp gáp gọi mình đến đây là muốn mình giúp hắn diễn kịch. Nhưng cũng được. Chỉ để hắn chịu chút khổ sở này. Thật sự khó mà giải tỏa hết hận trong lòng tôi. Tôi phải giữ hắn lại, để hắn nếm trải cái cảm giác sống không bằng chết. Đúng vậy anh Diệp. Chuyện này thật sự là lỗi của em. Ban đầu chỉ định nhờ Trương Đống giúp em qua chuyện này. Không ngờ lại khiến chị dâu hiểu lầm. Anh em à, chuyện này không đùa được đâu. Cậu chắc chắn hắn chỉ là khách mời tạm thời thôi chứ. Tôi đã dám đến đây rồi. Anh cứ yên tâm đi. Đều là sự thật. Nếu nói như vậy thì đúng là hiểu lầm thằng nhóc này rồi. Mà lúng đồng tiền, lát nữa cậu đưa em rể tôi đến bệnh viện. Thời gian này cậu cứ theo dõi hắn. Nếu hắn có gì không đúng, lập tức báo cho tôi biết. Vâng, rõ rồi. Anh bạn, tôi nghe nói bố vợ cậu làm việc ở Nam Thượng. Đúng vậy, là quan lớn. Oai phong lắm. Diệp Phong vừa nói xong, tôi lập tức hiểu ra vì sao hắn lại khách sáo với tôi như vậy. Mặc dù ông bố vợ này còn chưa chắc chắn, nhưng cũng không cản trở tôi dùng để làm màu. Các cậu nhìn xem. Các cậu nhìn xem. Thằng nhóc này có chút phong thái của tôi năm xưa đấy. Ứng xử bình tĩnh, không kiêu ngạo, không tự ti, đều học hỏi đi. Anh Diệp quá khen rồi. Cậu em đang làm ở đâu vậy? Nếu không có đường làm ăn nào ngon, anh giúp cậu nghĩ cách. Một kẻ vô công rồi nghề, hiện tại không có việc gì làm. Nếu thật sự có việc gì lặt vặt chạy vặt, cũng gọi em một tiếng, em sẽ có mặt ngay. Cậu em đừng khiêm tốn nữa. Chắc chắn bố vợ cậu đã trải sẵn đường cho cậu rồi đúng không? Nhưng cậu em này, cậu nghe tôi nói này. Người không có của cái bất ngờ thì không giàu. Ngựa không có cỏ đêm thì không béo. Cho dù cậu có đi con đường đó,
thì nhất thời trong bụng cũng chẳng có bao nhiêu dầu mỡ. Vậy cậu cho anh xin số điện thoại. Anh giúp cậu kiếm một công việc. Nhưng cậu yên tâm, việc lặt vặt chạy vặt anh chắc chắn sẽ không để cậu làm. Anh Diệp à, chuyện này lão Tam không hiểu đâu. Anh tìm em là được, em dành mấy vụ này lắm. Mày cút xèo sang một bên cho tao. Thể hiện cái gì chứ? Không biết Tiểu Đồng nhìn chúng mày cái gì nữa. Đồ ngốc. Nhóc con, tao nói cho mày biết. Nhiệm vụ của mày bây giờ là phải chăm sóc em gái tao cho tốt. Nếu để tao biết mày dám lăng nhăng bên ngoài, tao tuyệt đối sẽ khiến mày thân bại danh liệt. Diệp Phong càng nói càng tức giận. Không hiểu sao, hắn nhìn Trương Đống thế nào cũng thấy chướng mắt. Gặp hắn lúc nào cũng cảm thấy sắp nổi cơn. Trương Đống vội kéo kéo vạt áo tôi, ra hiệu cho tôi mau rời khỏi đây. Mẹ kiếp, cũng chỉ vì nể mặt Diệp Đồng. Người ta còn đang mang thai con của mình không còn cách nào khác. Nếu không thì cái bộ dạng của anh trai cô ta, tôi nhất định sẽ cho hắn chết. Thôi đi, cậu bớt nói vài câu đi, kẻo lại bị hắn nghe thấy. Đến lúc đó muốn đi cũng không đi được nữa. Tôi nói cho cậu biết, cái tên Diệp Phong đó không phải là người tốt đâu. Lời hắn nói cậu đừng có tin. Nếu hắn thật sự liên lạc với cậu nói với tôi sẽ giúp cậu đi gặp hắn. Thằng nhóc này thật sự sợ Diệp Phong giới thiệu cho mình mối làm ăn ngon để mình phát tài sao? Thật đúng là câu nói đó. Sợ anh em chịu khổ, còn sợ anh em lái Land Rover. Nghĩ gì vậy? Đang nói chuyện với cậu đấy. Bây giờ cậu định đi đâu? Tôi đưa cậu đi. Còn đi đâu được nữa? Chắc chắn là đi Tân Phòng rồi. Tiểu Uyển còn đang đợi tôi đến động phòng đây. Vậy thì cậu đừng đi nữa. Tiểu Uyển sau khi biết chuyện này đã rất tức giận. Bây giờ chắc đã về nhà cô ấy rồi. Vậy thì cậu đưa tôi đến nhà cô ấy đi. Không sao đâu, phụ nữ mà. Dỗ dành một chút là được thôi. Cậu hiểu mà. Anh còn đến đây làm gì? Vợ ơi, em cho anh vào giải thích với em. Để hàng xóm nghe thấy thì không hay đâu. Trương Đống, tôi không sợ mất mặt trước hàng xóm. Còn nữa, tôi không phải vợ anh. Anh mau cút đi cho tôi. Tiểu Uyển, anh cút ngay đây. Lão Tam, anh và chị dâu con có chút mâu thuẫn. Cậu về trước đi. Anh và cô ấy nói chuyện riêng. Tôi và anh không còn gì để nói nữa. Anh cứ đi nói chuyện với mấy cô bồ của anh đi. Đồ khốn nạn. Tôi vừa mới kết hôn với anh, vậy mà anh sắp làm cha rồi. Chuyện như vậy mà anh cũng làm được. Mau biến khỏi nhà tôi ngay. Bây giờ nhìn thấy anh tôi chỉ thấy ghê tởm. Không được, chúng ta về trước thôi. Để chị dâu bình tĩnh lại. Đợi chị ấy nguôi giận rồi từ từ nói chuyện. Bây giờ chỉ còn cách này thôi. Mẹ kiếp, một ván bài tốt đánh tàn nát. Đẹp. Mày nói gì? Tiểu Uyển hôm qua đã về nhà mẹ đẻ rồi. Vậy còn anh thì sao? Anh và Tiểu Uyển chỉ là có chút hiểu lầm thôi. Giải thích rõ là được. Hiểu lầm cái gì mà hiểu lầm? Mày xem có nhà nào cưới xin cô dâu vừa cưới xong đã về nhà mẹ đẻ ngay không? Mày gọi điện cho con nhỏ đó làm gì hả? Làm quan to rồi thì ghê gớm lắm hả? Mẹ đừng như vậy có được không? Sao tao lại có đứa con như mày cơ chứ? Mày nhìn cái bộ dạng của mày xem. Không gọi điện thoại đúng không? Được thôi. Vậy thì tao trực tiếp đến nhà nó tìm nó. Nói xong, mẹ Trương quay người đi về phía cửa. Nhìn thấy bộ dạng này của mẹ mình, Trương Đống lập tức cảm thấy da đầu tê dần. Phải biết rằng, khu nhà mà Vương Tiểu Uyển ở là khu nhà ở của cán bộ. Những người sống ở đó đều là con cháu cán bộ cao cấp. Nếu chọc giận người nhà Vương Tiểu Uyển không vui, vậy thì chắc chắn hắn sẽ không xong đâu. Nghĩ đến đây, Trương Đống vội vàng đi theo. Nhưng làm sao cãi lại được mẹ mình. Cuối cùng vẫn bị ép đến trước cửa nhà Vương Tiểu Uyển. Vương Tiểu Uyển, cô ra đây cho tôi. Cô trốn cái gì? Mất mặt lắm sao? Mẹ ơi, con xin mẹ đấy. Mẹ mau đừng gọi nữa. Sợ gì chứ, nó đã gả cho mày rồi. Thì nó là người nhà họ Trương chúng ta.
Dựa vào cái gì mà bây giờ lại trốn ở nhà mẹ đẻ không dám nó mặt ra? Tiêu Uyển, Trương Đống, anh thật khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Vậy mà còn dám dẫn cả mẹ anh đến nhà tôi nữa.